Nhà họ Diệp đang bận rộn dọn nhà, cảnh sát bất ngờ đến tận cửa, trực tiếp giải người đi luôn. Diệp Chính Hoa hoảng loạn cả lên, vội vàng chạy tới tìm tôi đòi rút đơn kiện để khỏi đi gỡ lịch. Thấy tôi bước xuống từ xe hơi, ông ta lập tức đổi sang bộ mặt nịnh bợ, nhưng đã bị tôi vạch trần chiêu trò trong bát canh cá. Đến đồn cảnh sát, Mạnh Tuyết Vân đã sớm sợ đến khóc nức nở, bị Diệp Chính Hoa chất vấn một hồi. Bà ta lập tức khai ra là Mạnh Tử Hàm hạ thuốc, còn thuận theo lời ông ta mà khai hết mọi chuyện với cảnh sát. Cái nhà đó chắc tôi không về được trong thời gian ngắn rồi. Loại người thiếu trách nhiệm như Diệp Chính Hoa chắc chắn sẽ đổ hết mọi lỗi lầm lần này lên đầu tôi. Bây giờ Diệp Chính Hoa đã mất việc, lại mất cả nhà, vừa không thể giúp mình lo chuyện học hành, cũng chẳng thể sắp xếp cho mình một công việc văn phòng. Thật đúng là chẳng được tích sự gì. Tại sao mình phải nhún nhường ông ta chứ? Hắn thầm thấy cực kỳ may mắn. May là trước khi rời đi đã lèn giấu mấy chục tệ còn lại của Mạnh Tuyết Vân. Số tiền này đủ để thuê phòng, không đến nỗi phải lang thang đầu đường xó chợ. Đợi chuyện này qua đi, mình sẽ tìm Mạnh Tuyết Vân đòi tiền để ôn thi lại. Năm sau thi đại học, mình nhất quyết không đi làm, phải học đại học bằng được, để con nở mày nở mặt, tuyệt đối không được thua con khốn Diệp Linh Thần. Sáng sớm hôm sau, Mạnh Tử Hàm đang chuẩn bị rời khỏi bệnh viện thì hai người cảnh sát xuất hiện tại phòng bệnh của cô ta. Mạnh Tử Hàm, cô có liên quan đến một vụ án hình sự, phiền cô đi theo chúng tôi một chuyến. Vụ án hình sự gì chứ? Liên quan gì tới tôi? Lẽ nào Diệp Chính Hoa thật sự đổ lỗi chuyện đó lên đầu mình sao? Nhưng chuyện đó đâu có liên quan đến hình sự. Tôi không biết gì hết. Đều là vấn đề của Diệp Chính Hoa, không liên quan gì tới tôi. Cô nói là có liên quan đến Diệp Chính Hoa, có bằng chứng gì không? Chuyện này còn cần bằng chứng sao? Nhà máy thép xảy ra sự cố an toàn là do sai sót công việc của ông ta. Muốn bắt thì đi mà bắt ông ta, không liên quan gì đến tôi hết. Cảnh sát nhìn Mạnh Tử Hàm, trong lòng đầy vẻ khinh bỉ. Trước khi đến đây, họ đã tìm hiểu kỹ chuyện nhà họ Diệp rồi. Thứ chúng tôi điều tra không liên quan đến việc đó. Vậy là chuyện gì? Tôi có làm gì đâu. Các anh không thể bắt tôi. Cảnh sát lời nói nhảm, trực tiếp lao tới khống chế áp giải đi. Mạnh Tử Hàm không phục hét lớn, ánh mắt đầy vẻ hung tợn. Chúng tôi có nhân chứng và vật chứng, chứng minh cô đã bỏ thuốc Diệp Linh Thần. Cô ruột của cô đã khai ra thuốc trong canh cá là do cô bỏ vào. Chủ hiệu thuốc cũng làm chứng. Trước kỳ thi đại học cô từng mua thuốc tiêu chảy. Mạnh Tử Hàm lập tức đứng hình, nhưng nào cô ta nhảy số rất nhanh, lập tức hùng hồn ngụy biện. Mạnh Tuyết Vân vu khống tôi, việc này không liên quan đến tôi. Dù bà ta bảo tôi mua thì cũng là bà ta bỏ, đều là do bà ta làm hết. Tôi chẳng làm gì cả. Chúng tôi đã thẩm vấn bà ấy. Bà ấy nói là cô lén lút bỏ thuốc, nên bà ấy mới vô tình mang canh cá về cho người nhà họ Diệp ăn. Lời bà ta nói sao mà tin được. Ai chẳng biết Mạnh Tuyết Vân ghét con gái bà ta. Tôi và Diệp Linh Thần không hề có xích mích. Tại sao tôi phải hại nó? Không có xích mích. Chúng tôi điều tra được, cô đã nhiều lần khiêu khích vu khống cô ấy, hãm hại cô ấy trộm đề thi, vu khống cô ấy gian lận thi cử. Những việc này đều có hồ sơ chứng minh. Đều là do Mạnh Tuyết Vân xúi giục. Bà ta đe dọa nếu tôi không làm theo sẽ đuổi tôi ra khỏi nhà họ Diệp. Tôi sống nhờ nhà người ta nên không còn cách nào khác. Cảnh sát nhìn nhau, lại liên lạc với Mạnh Tuyết Vân. Chào đồng chí cảnh sát, có chuyện gì vậy ạ? Chúng tôi đã hỏi chuyện Mạnh Tử Hàm rồi. Theo lời cô ta nói, việc bỏ thuốc vào canh cá là do Mạnh Tuyết Vân ép buộc, không có liên quan gì đến cô ta cả. Chúng tôi đến để điều tra xem chuyện này có đúng sự thật không. Không đúng sự thật, chuyện đó là không thể nào. Cứ hỏi bất kỳ ai là biết ngay thôi. Vợ tôi thiên vị nhất là đứa cháu gái đó, làm sao mà bà ấy nỡ lòng nào ép buộc nó chứ? Anh cảnh sát gật đầu. Kết quả điều tra xung quanh của họ cũng hoàn toàn khớp. Sau khi hỏi thêm vài câu đơn giản, họ đứng dậy rời đi. Diệp Chính Hoa tiễn cảnh sát xong, liền quay sang hét vào mặt Mạnh Tuyết Vân. Nhìn xem, đây chính là đứa cháu gái ngoan của bà đấy. Bà còn không nỡ vạch trần nó. Kết quả thì sao? Nó chẳng thèm do dự mà đổ hết tội lên đầu bà. Bà có biết nếu tội này mà thành thật thì bà sẽ phải đi bóc lịch không? Mạnh Tuyết Vân cảm thấy cay đắng trong lòng. Bà ta cứ ngỡ Mạnh Tử Hàm sẽ đứng ra gánh tội, nên bản thân vẫn luôn thấy tự trách. Không ngờ kết cục lại thành ra thế này. Còn Diệp Linh Thần cũng đã nắm được tình hình từ phía cảnh sát. Nguyện vọng đúng là do Mạnh Tuyết Vân sửa. Lý do là vì không nỡ để Diệp Linh Thần đi học quá xa. Du hành 6 này là không nên, nhưng dựa theo các trường hợp trước đây, cùng lắm cũng chỉ dừng lại ở mức phê bình giáo dục. Nếu Diệp Linh Thần không muốn học Đại học Giang Đằng, họ sẽ hỗ trợ cô làm đơn khiếu nại lên viện khảo thí và xin đăng ký thi lại. Phí thi lại sẽ do nhà họ Diệp chịu trách nhiệm. Linh Thần này, Đại học Giang Thành cũng là một trường tốt. Nếu cháu không quá bài xích nó, thì chú không khuyên cháu nên thi lại đâu. Còn về việc Mạnh Tử Hàm bỏ thuốc vào canh cá,
Đã có lời khai của Mạnh Tuyết Vân và chủ tiệm thuốc làm chứng. Nhưng dù sao thì cũng là chưa thành. Cuối cùng nạn nhân cũng là người nhà họ Diệp và chính cô ta. Diệp Linh Thần gật đầu. Cô không hề thấy bất ngờ. Đây đã là kết quả xử lý tốt nhất rồi. Nếu còn có lần sau, cô cũng sẽ tuyệt đối không nương tay. Lúc này tại nhà họ Diệp lại đang cái vã nảy lửa về chuyện viết đơn bãi này. Ông Diệp à, ông giúp Tiểu Hàn đi mà. Nó còn trẻ dại. Nếu mà để lại tiền án, sau này biết phải làm sao đây? Giúp nó, tôi giúp kiểu gì? Nó xích nữa thì tống bà vào nhà đá rồi đấy. Bà có biết tâm địa nó thâm hiểm thế nào không? Nó còn nhỏ, gan cũng bé nữa. Chỉ là nhất thời hồ đồ. Nhỏ tuổi à, tôi thấy gan nó to bằng trời thì có. Tôi đã nhìn ra nó chẳng phải hạng tốt lành gì từ lâu rồi. Lẽ ra ngay từ đầu không nên rước nó về nhà mình. Mẹ, nó rõ ràng là muốn hại mẹ mà. Mẹ nuôi nó lớn nhường này, vậy mà nó chẳng biết ơn chút nào. Đúng đó mẹ. Mẹ đừng để nó che mắt nữa. Mấy đứa đừng nói nữa. Tiểu Hàn thật sự không có ý xấu đâu. Diệp Chính Hoa nghe bà ta nói vậy, tức đến mức bật dậy, chỉ thẳng mặt Mạnh Tuyết Vân mà mắng. Bà đúng là quá lố lẫn rồi, nên mới để cái lại vô ơn đó đè đầu cưới cổ bà như vậy. Tóm lại tôi không đồng ý ký đơn bãi lại. Nói xong ông quay người đi vào phòng. Hai anh em song sinh nhìn nhau một cái, cũng đi vào phòng theo. Trong phòng khách chỉ còn lại mình Mạnh Tuyết Vân khóc lóc đau khổ. Lúc này Mạnh Tử Hàm đang bị nhốt trong trại tạm giam, cũng đang vô cùng khổ sở. Cô ta chưa bao giờ phải chịu uất ức thế này. Mỗi ngày chỉ có thể ở trong một căn phòng nhỏ xíu, ăn những món nuốt không trôi, lại còn phải đối mặt với những ánh mắt lạnh nhạt và mỉa mai từ những người bị giam cùng. Bà cô đúng là máu lạnh vô tình, lại đổ hết mọi tội lỗi lên đầu mình. Mình không muốn ở lại đồn cảnh sát đâu. Mình muốn về nhà.